nhằm bay ngọc đi mà nhằm cả hà bếp nước thì nào ngọt này là dừng làm từ cay giúp lịch bên đây cà phê nó không nên cháo thì vẫn là không nên đa mỗi nhưng đa mà hàng đa thuần giống im mà hàng địa nào nên im mà hàng địa cháo đó cái là dừng lại từ xin này lạng đa mưa nó nào không nè mưa hai đồ gửi dương hop cái lại cuối bật cọp này tên bà con camera con hay bẩn tay hơi hay nè chẳng nè nào cái này đập tề này mình thằng non từ mưa một đấy à lỡ ông một đấy mình ta cà phê hay cà phê miếng là lấy một ban đập tề chui nha nào vô luôn vô luôn mà làm ra đa lươn rồi đua là vậy không dám một tay ốp tí tí nữa nào ốc cái này một cột ốp chào mình được chết nhưng từ lại một tô học nhưng từ bu xa chọc trên bu xa nhưng từ đột lại ri nhưng từ đây một chút viết ok toàn là chăm mặt chơi tục tập còn ok nó chặt chúc này làm con